Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn 20 cái hàm Excel thường dùng ở trong công việc. 20 cái hàm Excel này là những cái hàm mà mình đã tập hợp lại và mình giới thiệu với các bạn là những cái hàm mà rất là thường xuyên sử dụng ở trong công việc thực tế. Đấy các bạn nhé. Thì các bạn có thể tải cái file này về và các bạn có thể thực hành theo cái video mình hướng dẫn ở đây. Đây là danh sách 20 cái hàm Excel mà mình muốn giới thiệu cho các bạn và cách sử dụng. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn từng hàm một. Đấy, thì các bạn cùng theo dõi nhé. Rồi, cái hàm đầu tiên mà mình muốn nhắc đến cho các bạn biết đó là cái hàm sum. Cái hàm sum thì công dụng để chúng ta tính tổng một cái vùng dữ liệu nào đó hoặc nhiều vùng dữ liệu nào đó, và những cái dữ liệu nó là con số thì hàm sum sẽ cộng tổng lại cho chúng ta. Ví dụ bây giờ chúng ta giả sử mình nhập con số vào cái ô này là số 10. Đây là số 15. Bây giờ nếu bình thường chúng ta cộng thì chúng ta sẽ nhập dấu bằng, sau đó chúng ta chọn vào cái ô này, sau đó chúng ta nhập dấu cộng và chúng ta chọn vào ô tiếp theo, sau đó chúng ta enter như thế này, đúng không ạ? Tuy nhiên nếu trường hợp mà chúng ta có một cái dãy số dài như thế này, đấy, rất là nhiều số như vậy, nếu mà chúng ta mà cộng theo cái cách mà chúng ta nhập như thế này thì chúng ta sẽ phải nhập rất là nhiều lần, đúng không ạ? Vậy thì hàm sum sẽ giúp chúng ta cộng tổng một cái dãy số một cách nhanh chóng hơn bằng cách chúng ta nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ nhập hàm sum như thế này và các bạn mở ngoặc ra. Tiếp theo các bạn sẽ quét chọn từ cái ô đầu tiên mà các bạn muốn nhập đến muốn cộng đến ô cuối cùng đó, sau đó các bạn đóng ngoặc lại và enter. Như vậy là hàm sum đã cộng tổng cho chúng ta là tất cả những cái con số ở cái cột này lại. Đấy là cái cách sử dụng hàm sum và cái công dụng của nó là dùng để tính tổng các bạn nhé. Tiếp theo là hàm average. Hàm average là hàm tính trung bình các bạn nhé. Hàm average là hàm tính trung bình. Bây giờ giả sử chúng ta muốn tính trung bình của một cái vài con số nào đó. Giả sử bây giờ chúng ta tính trung bình của 3 con số này, ví dụ như vậy, thì chúng ta làm như sau, chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta gõ hàm average như sau. Rồi các bạn có thể là chọn vào cái ô này, sau đó các bạn nhập dấu phẩy, rồi chọn ô tiếp theo và các bạn nhập dấu phẩy, rồi chọn ô tiếp theo, nhập dấu, sau đó các bạn đóng ngoặc lại, sau đó các bạn enter như thế này, thì kết quả nó sẽ ra là 16 phẩy, hơn 16 phẩy như thế này. Hoặc cái cách thứ hai là các bạn có thể là nhập dấu bằng, các bạn dùng average như thế này đó, và các bạn có thể quét từ cái ô đầu tiên đến ô cuối cùng như thế này. Đấy cũng được, các bạn đóng ngoặc lại enter, đúng không ạ? Vậy thì các bạn có thể là nhập từng cái giá trị vào cái ô đó, hoặc là các bạn có thể quét chọn từ đâu đến đâu đó đều được các bạn nhé. Hoặc là thậm chí là bạn vừa tính trung bình của những con số này và những cái con số này luôn, thì các bạn làm như thế nào? Thì các bạn có thể làm như sau, các bạn nhập dấu bằng average như thế này. Rồi các bạn có thể cho cửa sổ hàm hiện lên bằng cách các bạn bấm vào chữ Fx ở đây. Sau đó một cái cửa sổ hàm hiện ra, trong cửa sổ hàm này có rất là nhiều đối số các bạn nhé. Đấy, có rất nhiều, là tối đa là 255 đối số các bạn này. Thì ví dụ cái vùng đầu tiên mà mình cần tính trung bình là cái vùng này, mình quét chọn cái vùng này cho cái đối số đầu tiên. Rồi tiếp theo cái đối số thứ hai là cái vùng này, thì mình sẽ quét chọn cái đối số thứ hai như thế này. Đó. Nếu còn nữa thì các bạn chỉ việc quét tiếp thôi. Nếu giả sử các bạn còn nữa thì các bạn cứ quét, cứ như vậy các bạn nhé. Đấy, Excel nó cho phép chúng ta là sử dụng 255 cái đối số ở trong này. Các bạn thấy chưa? Sau đó các bạn chọn OK. Đấy, thì đây là con số trung bình của 3 số này với cái cột này các bạn nhé. Đó, thì đó là cái hàm để chúng ta tính trung bình các bạn nhé. Hoặc
các bạn có thể nhập con số trực tiếp vào trong hàm tính trung bình được các bạn nhé. Các bạn nhập dấu bằng average như thế này. Rồi các bạn chọn vào fx này để cửa sổ hàm hiện lên. Các bạn có thể nhập con số vào đây. Ví dụ mình tính trung bình của con số là 100 này, con số 200, đấy, 300. Các bạn có thể nhập tùy ý vào đây các bạn nhé. Rồi 500. Rồi cái đối số này các bạn có thể không nhập mà các bạn quét chọn ở vùng ngoài này chẳng hạn thế. Đó. Rồi sau đó các bạn ok. Đấy. Thì đây là con số trung bình của những cái con số này và trong cái vùng này nữa các bạn nhé. Đó. Thì đó là cách sử dụng cái hàm average là hàm tính trung bình các bạn nhé. Tiếp theo là hàm max. Hàm max là hàm để tìm ra một con số lớn nhất các bạn nhé. Hàm max là tìm con số lớn nhất. Ví dụ bây giờ chúng ta tìm con số lớn nhất ở trong 3 con số này thì chúng ta nhìn là chúng ta có thể biết là số nào là lớn nhất rồi, đúng không ạ? Tuy nhiên khi mà chúng ta muốn tìm con số lớn nhất ở trong một cái vùng dữ liệu có rất là nhiều số, hàng nghìn số hoặc trăm nghìn số, thì chúng ta sẽ không nhìn bằng mắt thường được, đúng không ạ? Hoặc giả sử những con số đó biến động liên tục thì chúng ta lại càng khó để biết được con số lớn nhất là con số nào. Thế thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm max như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn viết hàm max như thế này. Rồi các bạn mở ngoặc ra. Sau đó giả sử bây giờ mình muốn tìm con số lớn nhất ở trong 3 con số này thì mình chỉ việc bôi đen 3 con số này thôi. Sau đó các bạn đóng ngoặc lại như thế này và enter trên bàn phím. Thì hàm max sẽ trả về con số lớn nhất, đúng không ạ? Hoặc là giả sử bây giờ chúng ta muốn tìm con số lớn nhất ở trong cái cột này thì đơn giản. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn viết hàm max như sau. Rồi, sau đó các bạn sẽ bôi đen cái phần mà chúng ta muốn tìm con số lớn nhất ở trong cái vùng này, đúng không ạ? Và các bạn đóng ngoặc lại, sau đó chúng ta enter. Đó, thì đây là con số lớn nhất của trong cái vùng này. Đó là cách sử dụng hàm max. Hoặc là trường hợp mà các bạn có nhiều vùng thì các bạn cũng làm tương tự. Các bạn nhập dấu bằng này. Đấy, các bạn mở ngoặc ra. Sau đó các bạn bấm vào fx như thế này. Đấy, cửa sổ của cái hàm max hiện lên, đúng không? Giả sử chúng ta muốn tìm cái số lớn nhất của cái vùng thứ nhất là cái vùng này. Đó, sau đó tiếp theo là chúng ta tìm cái con số lớn nhất của cái vùng này này và cái vùng này luôn, thì chúng ta sẽ bôi đen cái phần này. Thì Excel nó sẽ tìm ra cái vùng thứ nhất ấy, số lớn nhất sẽ là số 25. Rồi cái vùng thứ hai ấy, nó sẽ là một cái số là 150. Thì sau đó Excel nó sẽ so sánh cái số 25 đó và số 150 thì số nào lớn hơn, thì hàm max nó sẽ trả về là cái số lớn nhất của hai cái vùng này là chính là con số là 150. Vậy thì kết quả của hàm max của hai cái vùng này là 150. Các bạn hiểu không? Đó, đấy là cái cách sử dụng hàm max các bạn nhé. Rồi tiếp theo là hàm min. Hàm min là tìm số nhỏ nhất các bạn nhé. Hàm min là tìm số nhỏ nhất. Bây giờ cũng tương tự như hàm max thôi, thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm min để chúng ta tìm cái số nhỏ nhất như sau. Chúng ta tìm số nhỏ nhất trong 3 cái con số này thì chúng ta viết hàm min và đóng ngoặc lại, sau đó các bạn enter thì hàm min sẽ trả về con số nhỏ nhất như vậy. Đó, hoặc thậm chí các bạn có thể nhập những con số vào. Khi mà các bạn nhập con số như thế này, các bạn bấm vào fx như thế này, các bạn có thể nhập con số là ví dụ như là 15 này, rồi là số 8 này, đấy, rồi số 90 này, và sau đó các bạn sẽ lại bôi đen cái vùng này chẳng hạn thế. Nếu giả sử các bạn có rất là nhiều cái vùng để các bạn muốn tìm ra cái số nhỏ nhất của các cái vùng đó, vùng dữ liệu đó, thì các bạn có thể làm như vậy. Đấy, tiếp theo là các bạn có thể là quét chọn một cái vùng này nữa chẳng hạn như thế, ví dụ như thế, thì sau đó là hàm min sẽ tìm ra cái số nhỏ nhất. Các bạn thấy đây là kết quả trả về là số 8. Vậy là trong những cái con số này, trong những cái vùng này thì số 8 là số nhỏ nhất. Thì đó là cái cách sử dụng hàm min các bạn nhé. Chúng ta chọn ok. Đó, hàm min là cách nhỏ nhất, là số nhỏ nhất. Rồi, ok. Đấy. Tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu cái hàm cao. Hàm cao là hàm đếm những cái ô mà chứa giá trị là số các bạn nhé. Thấy đơn giản thôi. Chúng ta sẽ sử dụng hàm cao như sau. Chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta viết hàm cao như thế này.
Rồi, giả sử bây giờ chúng ta quét từ đây đến đây thì các bạn sẽ thấy là hàm cao sẽ trả về là con số 3, chắc chắn là con số 3. Bởi vì ba cái ô này là chứa số, đúng không ạ? Bây giờ giả sử chúng ta quét chọn cái ô này, mình đặt tên thêm một cái ký tự khác là chữ D như thế này. Đấy, bên này mình nhập một cái chữ là chữ H như thế này. Ví dụ như vậy. Bây giờ chúng ta quét chọn từ đây đến đây xem là kết quả là bao nhiêu số các bạn nhé. Thì các bạn sẽ thấy như thế này, cao. Rồi các bạn sẽ quét chọn từ đây đến đây. Đó, sau đó các bạn đóng ngoặc lại, các bạn enter. Kết quả chắc chắn vẫn trả về là con số 3. Bởi vì hàm cao chỉ đếm những cái ô mà chứa những con số thôi, là 3 ô này các bạn nhé. Đấy, đó là cách sử dụng hàm cao, là hàm đếm những cái ô mà có giá trị là số các bạn nhé. Rồi tiếp theo là hàm if. Hàm if là hàm điều kiện các bạn nhé. Hàm if là hàm điều kiện. Giả sử bây giờ mình muốn làm giả sử cái ô này mình sẽ để là số 50. Đấy, số 50. Thì bây giờ mình sẽ lập hàm if như sau. Giả sử mình đưa ra một cái điều kiện là nếu mà cái ô này mà lớn hơn 50 thì chúng ta sẽ để là yes. Đấy, còn ngược lại sẽ là low các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ để lập hàm if như sau. Chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta viết hàm if như thế này, mở ngoặc ra. Các bạn có thể mở cửa sổ hàm if lên bằng cách này, các bạn bấm vào Fx này. Nếu mà gì nhỉ? Nếu mà cái ô này mà lớn hơn 50 thì chúng ta sẽ để là yes, thì các bạn sẽ viết yes ở đây. Còn ngược lại thì sẽ là no, ví dụ như vậy. Đó, thì sau đó chúng ta chọn OK thì các bạn sẽ thấy là no, tức là cái ô này không phải lớn hơn 50. Các bạn hiểu không? Hoặc là giả sử nhé, bây giờ chúng ta tính điểm trung bình chẳng hạn. Giả sử chúng ta sẽ để là số chỗ này chúng ta sẽ để là số 7 và chỗ này chúng ta sẽ để là số 4. Bây giờ chúng ta sẽ tính cái kết quả, các bạn hiểu đây là điểm trung bình các bạn nhé, điểm học của chúng ta đấy. Nếu mà điểm trung bình mà lớn hơn hoặc bằng 5 thì sẽ là đậu, còn ngược lại thì sẽ là rớt, ví dụ như vậy. Thì chúng ta sẽ lập hàm if như sau, chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta gõ hàm if như thế này, các bạn mở ngoặc ra. Đấy, các bạn có thể viết là như thế này, các bạn chọn vào cái ô này này. Nếu mà cái điểm trung bình ấy mà lớn hơn hoặc bằng 5 như thế này ấy, sau đó các bạn nhập dấu phẩy, thì sau đó các bạn mở nháy kép ra thì các bạn ghi kết quả là đậu như thế này và các bạn đóng nháy kép lại. Sau đó các bạn nhập dấu phẩy, ngược lại thì sẽ là rớt, thì các bạn mở nháy kép ra thì các bạn viết chữ rớt như thế này. Sau đó các bạn đóng ngoặc hàm if lại, sau đó các bạn enter. Đó, rồi sau đó chúng ta kéo công thức xuống. Đó, vậy thì số 7 là điểm trung bình lớn hơn 5 cho nên là ghi ra kết quả là đậu, còn số 4 là nhỏ hơn 5 cho nên là kết quả sẽ là rớt. Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai thì các bạn có thể làm như sau, các bạn nhập dấu bằng, các bạn có thể gõ hàm if như thế này, các bạn mở ngoặc ra, sau đó các bạn bấm vào chữ Fx ở trên này và các bạn thấy rằng là cửa sổ hàm if hiện ra. Các bạn có thể chọn vào cái ô này và các bạn ghi là lớn hơn hoặc bằng 5 ở đây. Sau đó các bạn chuyển con trỏ xuống và các bạn ghi kết quả là đậu ở đây. Khi mà chúng ta sử dụng cửa sổ hàm thì chúng ta có thể không cần phải nhập dấu nháy kép ở đây các bạn nhé. Thì Excel sẽ tự động đóng nháy kép cho chúng ta. Đó là một trong những cái lợi thế khi chúng ta sử dụng cửa sổ hàm. Tiếp theo là chúng ta sẽ viết rớt ở đây, đúng không ạ? Đó, sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta có thể kéo công thức xuống như thế này các bạn nhé. Đó là cách sử dụng hàm if. Tiếp theo là chúng ta sẽ học cái cách sử dụng hàm concatenate. Hàm concatenate là hàm dùng để nối chuỗi ký tự các bạn nhé. Hàm concatenate dùng để nối chuỗi ký tự. Ví dụ bây giờ mình sẽ có là tên là meter ở đây, sau đó mà mình sẽ có một cái chữ là Smith. Rồi, bây giờ mình cần phải nối hai cái ô này lại với nhau. Nếu bình thường chúng ta nối, chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta chọn cái ô này, sau đó chúng ta nối như thế này, đúng không ạ? Chúng ta nối như thế này, enter. Thì các bạn thấy là nó sẽ bị liền như thế này, đúng không? Thế thì chúng ta không muốn liền như vậy thì chúng ta có thể là sử dụng cái hàm concatenate. Chúng ta làm như sau, chúng ta chọn vào đây, các bạn nhập dấu bằng và các bạn gõ concatenate đây các bạn nhé. Các bạn nháy chuột này, các bạn chọn ô thứ nhất này, các bạn nhập dấu phẩy
và các bạn chọn ô thứ hai như thế này, sau đó các bạn đóng ngoặc lại Enter, thì các bạn cũng thấy là kết quả cũng nối được y như thế này luôn, đúng không ạ? Nếu trường hợp mà chúng ta muốn có cái dấu khoảng cách ở giữa hai ký tự hai ô này thì chúng ta làm như sau. Với cái cách mà chúng ta sử dụng cái dấu và thì chúng ta làm như sau. Các bạn nhập dấu bằng, sau đó các bạn chọn ô này, sau đó các bạn lại nối này, các bạn mở nhánh kép ra, các bạn cách nó ra, sau đó các bạn mở nhánh kép tiếp và các bạn dùng một cái dấu và tiếp theo và các bạn sẽ nối với cái ô tiếp theo, sau đó các bạn Enter. Như vậy là chúng ta đã cách được hai cái chữ là Mr. Smith rồi, đúng không? Rồi nếu mà chúng ta sử dụng cần concatenate thì chúng ta sẽ làm như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn nhập cần concatenate như thế này, sau đó các bạn bấm vào FX này, các bạn sẽ thấy dễ nhìn hơn. Đầu tiên các bạn sẽ chọn vào cái ô này, sau đó chỗ này các bạn sẽ để làm một khoảng trắng thì các bạn bấm dấu cách dấu nháy kép như thế này, các bạn cách ra một cái và tiếp theo là một cái dấu nháy kép khác nữa. Sau đó là các bạn chọn vào cái ô tiếp theo rồi các bạn Enter. Đấy thì kết quả nó sẽ như thế này cho các bạn. Thì đó là cái cách sử dụng cái hàm concatenate ở trong Excel các bạn nhé. Rồi tiếp theo hàm VLOOKUP. Hàm VLOOKUP là cái hàm rất là thường xuyên sử dụng ở trong Excel và trong công việc các bạn nhé. Bây giờ giả sử bây giờ mình cần phải lấy một cái mã ở đây ra. Mình giả sử mình cần lấy 3 cái mã ở đây ra các bạn nhé. Mình copy 3 cái mã ở đây ra, mình đặt ở bên này. Rồi, bây giờ mình cần phải lấy những cái thông tin series ở bên cái bảng phía bên này thì chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn gõ hàm VLOOKUP như thế này. Rồi, sau đó các bạn có thể sử dụng cửa sổ hàm, các bạn bấm vào FX, cửa sổ hàm hiện lên đúng không? Các bạn sẽ chọn vào cái giá trị dò của chúng ta đây. Sau đó chúng ta sẽ chuyển con trỏ xuống và chúng ta sẽ quét chọn cái bảng phía bên này như thế này. Sau đó các bạn cố định lại, các bạn cố định bằng F4 các bạn nhé. Sau đó là các bạn muốn lấy cột series chẳng hạn thì chúng ta sẽ nhập là số 2 và chỗ này là số 0, Enter. Đó, chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đấy. Số 0 là dò tìm chính xác các bạn nhé. Số 0 là dò tìm chính xác. Đó, thì đây là kết quả các bạn nhé. Các bạn có thể là kéo ra thì các bạn thấy. Hoặc là trường hợp mà các bạn muốn tìm số lượng của những cái mã này thì các bạn sẽ làm như sau. Các bạn nhập dấu bằng và các bạn gõ hàm VLOOKUP như này. Các bạn bấm vào FX này. Đó, sau đó các bạn sẽ chọn vào cái mã này đây các bạn nhé. Các bạn chuyển xuống và các bạn quét chọn cái bảng ở bên này và các bạn cố định lại F4 để cố định các bạn nhé. Rồi tiếp theo là chỗ này sẽ là số 3 là cái giá trị ở cái cột mà mình cần lấy nằm ở cột số 3, tính từ cái cột này sang các bạn nhé. Rồi chỗ này vẫn là số 0, chúng ta dò tìm chính xác các bạn nhé. Rồi sau đó chúng ta Enter và chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Thì đây là cái cách sử dụng cái hàm VLOOKUP. Đó, nếu mà những cái giá trị này thay đổi thì tất nhiên là những cái giá trị này cũng sẽ thay đổi theo. Ví dụ bây giờ mình sẽ copy những cái mã khác các bạn nhé. Mình copy cái 3 cái mã này. Đó, hoặc 3 mã này mình copy, sau đó mình dán vào đây. Đó, thì các bạn thấy là khi mà thông tin cái mã này thay đổi thì cái series và số lượng cũng thay đổi theo. Các bạn hiểu không? Đó là cách sử dụng cái hàm VLOOKUP. Hoặc bây giờ đơn giản mình sẽ nhập một cái tự khác mà không có ở bên kia, mình Enter một cái thì lập tức hàm VLOOKUP sẽ trả về là giá trị là NA not available các bạn nhé, tức là không tìm thấy được cái giá trị như thế này các bạn nhé. Đấy, đó là cách sử dụng hàm VLOOKUP. Tương tự như vậy hàm HLOOKUP thì chúng ta sẽ làm như sau. Hàm VLOOKUP sẽ dò theo chiều dọc như thế này các bạn nhé. Hàm VLOOKUP sẽ dò theo chiều dọc như thế này. Còn hàm HLOOKUP sẽ dò theo chiều ngang các bạn nhé. Là hàm HLOOKUP sẽ dò theo chiều ngang. Đó. Thế thì bây giờ giả sử bây giờ mình sẽ chọn như sau. Mình sẽ làm như sau để cho các bạn thấy nhé. Giả sử bây giờ mình muốn tô màu cái phần này các bạn nhé. Rồi bây giờ mình muốn lấy cái mã này này. Đấy, mình dán xuống đây. Tiếp theo cái series này. Đấy, mình dán xuống đây các bạn nhé.
Đó, và tiếp theo cái con số này mình dán xuống đây. Đó. Bây giờ chúng ta cần lấy cái dòng ở cái phía dưới, lấy những cái dòng ở phía dưới này các bạn nhé. Lấy cái dòng phía dưới, dòng nào bất kỳ, bằng cách là chúng ta sẽ dò tìm theo những cái giá trị ở đây các bạn nhé. Đấy, thì chúng ta sẽ sử dụng hàm h nâng cấp. Đấy, thì chúng ta sẽ nhập hàm h nâng cấp như sau. H nâng cấp này, các bạn mở lên, chọn fx. Rồi chúng ta chọn vào cái giá trị dò của chúng ta nhé. Sau đó chúng ta sẽ quét, đưa con chuột xuống và chúng ta sẽ quét cái bảng ở phía dưới này. Ví dụ như vậy, các bạn cố định lại nhé. F4 để cố định. Rồi giả sử chúng ta lấy giá trị ở cái dòng số 2, tính từ cái dòng này các bạn nhé. Tính từ cái dòng màu vàng xuống thì mình để là số 2, thì các bạn sẽ thấy là kết quả nó như thế nào. Chỗ này số 0, enter. Đó, các bạn sẽ kéo xuống, các bạn sẽ thấy kết quả nó như thế này. Đấy. Thì cái đây là cái dò theo cái mã này để chúng ta lấy cái dòng số 2 là cái giá trị này, các bạn thấy không? Này, giá trị này chính là cái kết quả đây. Và cái dò theo cái mã này thì kết quả nó sẽ là cái giá trị này, các bạn hiểu không? Còn nếu mà dò theo cái mã này thì kết quả nó chính là cái con số này. Đấy, tương tự như vậy, nếu trường hợp mà các bạn có thể thay thế bằng những cái số khác, số 3, ok, và các bạn kéo xuống thì kết quả nó cũng sẽ thay đổi theo. Các bạn thấy không? Số 3 là cái dòng này này, các bạn này. Các bạn có thể quan sát, các bạn thấy kết quả trả về chính xác các bạn nhé. Đấy, con số này. Đây các bạn nhé. Đó, thì đó là cách sử dụng cái hàm h nấp cấp các bạn nhé. Đấy, h nấp cấp, trường hợp này là h nấp cấp này các bạn nhé. Đấy, trường hợp này là h nấp cấp. Rồi, ok, thì đấy là chúng ta đã biết cách sử dụng hàm h nâng cấp rồi. Tiếp theo là chúng ta sẽ sử dụng cái hàm index. Hàm index là cái hàm mà chúng ta dò tìm lấy giá trị ở một cái ô mà giao giữa hàng và cột các bạn nhé. Đấy, lấy giá trị ở một ô mà giao giữa hàng và cột. Đó. Giả sử bây giờ chúng ta muốn là lấy một cái giá trị. Giả sử chúng ta muốn lấy dò tìm một cái mã là mã này. Chúng ta sẽ dò tìm cái mã này các bạn nhé. Đây mình để ở đây nhé. Rồi, chúng ta dò tìm ở cái mã này. Đấy, ở cột số 2 các bạn nhé. Đấy, cái mã này này ở cột số 2, tức là chúng ta muốn lấy cái giá trị ở cái ô này các bạn nhé. Mình sẽ tô màu đỏ cái ô này cho các bạn thấy này. Chúng ta cần phải lấy giá trị ở cái ô này các bạn nhé. Đó. Chúng ta cần phải lấy giá trị ô này thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm index như sau. Chúng ta bôi đen từ đây đến đây các bạn nhé. Đấy, các bạn hiểu nó như vậy. Thì chúng ta sẽ sử dụng hàm index nhé. Các bạn nhập dấu bằng. Chúng ta lấy cái hàm index như thế này. Rồi chúng ta bấm vào Fx để chúng ta sẽ hiện cái cửa sổ hàm lên. Tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn cái vùng. Giả sử mình chỉ quét từ đây đến đây thôi. Mục đích là mình lấy cái giá trị ở cái ô này. Thì cái ô mà mình cần lấy ấy, giá trị mình cần lấy nó sẽ nằm trong cái vùng mình quét chọn là được các bạn nhé. Đấy, bởi vì mình không cần kéo công thức cho nên mình không cần phải cố định. Còn bình thường nếu trường hợp các bạn mà kéo công thức ấy, là các bạn phải cố định bằng F4 như này các bạn nhé. Rồi tiếp theo là chúng ta phải cho Excel biết là chúng ta muốn lấy giá trị ở dòng số mấy. Vậy thì chúng ta muốn lấy giá trị ở dòng này mà chúng ta quét từ cái dòng màu vàng xuống. Vậy giá trị ở cái dòng mà chúng ta cần lấy là thuộc dòng số 2 đúng không ạ? Tính từ cái dòng màu vàng xuống. Tiếp theo là chúng ta cũng phải cho Excel hiểu rằng là chúng ta muốn lấy giá trị ở cột số mấy. Vậy thì chúng ta muốn lấy giá trị ở cái cột này, ở cái ô màu chúng ta vừa tô đây thì nằm ở cột số 2, tính từ bên trái sang đúng không ạ? Vậy thì chúng ta cũng để là số 2 và các bạn thấy kết quả đây đúng không ạ? Hàm index trả về kết quả là cái ô mà chúng ta vừa tô màu vàng đây, chúng ta vừa tô màu đây các bạn nhé. Đó, sau chúng ta chọn ok. Đó, thì các bạn thấy chưa? Là kết quả là trả về cái ô này đúng chưa nào? Đó. Đấy, các bạn thấy là cái công dụng của hàm index là như vậy các bạn nhé. Đấy, thì các bạn có thể là vận dụng nếu trường hợp các bạn muốn lấy cái giá trị mà giao giữa hàng và cột thì các bạn có thể sử dụng cái hàm index các bạn nhé. Rồi tiếp theo là hàm math thì sao? Hàm math bây giờ tương tự như vậy, chúng ta sẽ copy cái mã này và chúng ta để xuống đây.
Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng hàm mát. Công dụng của hàm mát dùng để mà tìm ra cái vị trí của cái giá trị mà chúng ta dò tìm ở trong cái vùng mà chúng ta quét chọn. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ tìm cái mã này ở trong cái cột này, xem cái mã đó nằm ở cái cột đó là nó nằm ở cái dòng số bao nhiêu các bạn nhé. Đấy. Thì chúng ta sẽ làm như sau, chúng ta sẽ sử dụng hàm mát này. Các bạn nhập hàm mát như thế này. Rồi sau đó các bạn chọn fx nhé. Đấy. Và các bạn chọn vào cái ô mà chúng ta muốn tìm kiếm. Đấy, lookup value, giá trị dò của chúng ta nhé. Tiếp theo là chúng ta muốn dò ở cái vùng này. Các bạn quét từ đây xuống. Rồi sau đó chúng ta có thể cố định hoặc không. Bởi vì trong tình huống này chúng ta không kéo công thức thì chúng ta không cần cố định. Còn nếu cần trường hợp mà các bạn muốn kéo công thức đi ấy, thì các bạn phải cố định cái vùng này lại các bạn nhé. Rồi cách dò là 0, chỗ này mình để là số 0. Thì cái hàm mát sẽ trả về là một con số, và con số này thể hiện là cái vị trí của cái giá trị này ở trong cái vùng này. Nó thuộc cái dòng số 29 mà chúng ta bôi từ đây xuống này. Bôi từ đây xuống thì cái giá trị này các bạn nhé, thuộc dòng số 29 là cái này, là thuộc dòng số 29. Dòng 29 là tính từ cái vùng mà chúng ta quét chọn chứ không liên quan gì đến cái dòng của Excel đây đâu các bạn nhé. Đó, các bạn chú ý là như vậy. Dòng 29 là tính từ đây này, tính từ mà cái ô mà chúng ta sẽ quét chọn xuống đấy. Đấy thì cái hàm mát sẽ trả về là một con số, mà con số này thể hiện cái vị trí của cái dòng mà cái giá trị mà chúng ta dò tìm đấy ở trong cái vùng mà chúng ta quét chọn, thì nó là một con số các bạn nhé. Đó. Rồi, đó là cách sử dụng của hàm mát. Rồi tiếp theo nhé, nếu mà trường hợp mà các bạn thay đổi con số này, giả sử bây giờ mình quét từ đây xuống đúng không? Bây giờ mình sẽ thay đổi con số này vào cái vị trí của cái con số mà chúng ta vừa dò tìm, thì chắc chắn kết quả của hàm mát sẽ trả về là con số 2, bởi vì chúng ta quét từ dòng trên xuống đúng không? Thế thì chúng ta sẽ thay thế cho các bạn thấy nhé. Mình thay thế vào đây. Thì các bạn thấy chưa? Hàm mát sẽ trả về là con số 2. Vậy thì cái mã này mình vừa copy thì các bạn thấy là cái vùng mà chúng ta bôi đen là tính từ cái ô này xuống đúng không? Vậy thì chắc chắn là kết quả của hàm mát sẽ trả về là con số 2, bởi vì là con số 2 này nó thể hiện là cái dòng số 2 tính từ cái dòng mà chúng ta quét chọn xuống. Các bạn hình dung không? Đó. Đấy là cách sử dụng hàm mát. Tiếp theo là chúng ta sẽ sang học cách sử dụng cái hàm text. Nếu mà trường hợp bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì các bạn có thể bấm đăng ký kênh để ủng hộ mình. Còn nếu bạn nào mà đăng ký kênh rồi thì thôi, các bạn có thể là bấm like để ủng hộ mình các bạn nhé. Nếu các bạn có câu hỏi, các bạn có thể để dưới cái phần bình luận của cái video này. Tiếp theo, hàm text nhé, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm text. Ví dụ bây giờ mình sẽ viết cái hàm today để mình sẽ tìm ra cái ngày hôm nay các bạn nhé. Cái ngày mình quay video hôm nay như thế này, mình enter. Đấy, hôm nay là ngày mùng 2 tháng 10 năm 2023. Bây giờ mình muốn thay đổi cái kiểu định dạng của cái, mình không muốn thể hiện như thế này nữa. Bây giờ mình muốn kiểu khác thì mình làm như thế nào? Mình sẽ nhập dấu bằng, mình sẽ sử dụng hàm text như sau. Mình sẽ chọn vào fx để cửa sổ hàm hiện lên các bạn nhé. Mình chọn vào cái ô này. Tiếp theo là mình ví dụ bây giờ mình muốn định dạng là giả sử như là không phải là dấu xoẹt nữa mà là dấu gạch ngang, thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta mở nháy kép ra nhé các bạn nhé. Các bạn mở nháy kép này, các bạn viết chữ DD như thế này. D là đại diện cho ngày các bạn nhé. Đấy, viết tắt của từ tiếng Anh nhé các bạn nhé. Rồi sau đó chúng ta gạch ngang, rồi chữ M như thế này, và chúng ta gạch ngang và chữ Y như thế này, và các bạn đóng nháy kép lại. Sau đó các bạn enter. Thì lập tức là hàm text sẽ trả về cho chúng ta là một cái gọi là cái định dạng mà nó theo ý chúng ta muốn. Kết quả của hàm text là một chuỗi ký tự các bạn nhé, là một chuỗi ký tự, không phải là số. Bản chất ngày tháng sẽ là số đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta dùng hàm text để chúng ta định dạng dữ liệu thì lúc này dữ liệu của chúng ta nó sẽ là dạng chuỗi các bạn nhé. Các bạn chú ý như vậy. Hoặc là các bạn có thể là chuyển thành định dạng là năm tháng ngày được các bạn nhé. Các bạn bấm vào fx này. Sau đó các bạn sẽ để là chữ Y như thế này. Các bạn để là năm này. Sau đó các bạn gạch ngang tháng này. Và các bạn có thể để ngày này như thế này. Đó, sau đó
thì các bạn thấy kết quả ở đây các bạn nhé. Kết quả ở đây. Đúng không? Chúng ta chọn OK này. Đấy, các bạn thấy chưa? Đấy. Khi định dạng thì không làm thay đổi giá trị của ô Excel các bạn nhé. Nhưng mà khi mà chúng ta dùng hàm text ấy, là chúng ta cái hàm text ấy, nó sẽ chuyển từ cái dạng ngày tháng về dạng chuỗi các bạn nhé. Nó không còn phải là ngày tháng nữa. Chúng ta nhìn mắt thường thì chúng ta thấy là nó thể hiện ngày tháng như vậy, nhưng mà bản chất là lúc này nó không còn là dạng số nữa đâu các bạn nhé. Ngày tháng bản chất là số, nhưng mà kết quả của hàm text sẽ là chuỗi, các bạn chú ý như thế. Hoặc là các bạn có thể là định dạng về ngày về thứ chẳng hạn, thế thì các bạn sẽ để là 3 chữ D ở đây. Đấy, các bạn để là 3 chữ D như thế này. Đó, các bạn chọn OK. Các bạn thấy chưa? Thì sẽ chuyển về thứ cho các bạn. Đó, thì hàm text nó sẽ làm được cái việc đấy các bạn nhé. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ học cách sử dụng hàm left. Hàm left là hàm lấy ký tự ở phía bên trái các bạn nhé. Bây giờ giả sử bây giờ mình sẽ có một cái chuỗi ký tự A, B, C 1, 2, 3 như thế này. Bây giờ mình muốn tách 3 ký tự A, B, C ra. Đó, thì chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ nhập dấu bằng và các bạn lấy cái hàm left như sau. Rồi, các bạn bấm vào Fx để cho cửa sổ hàm hiện lên nhé. Các bạn sẽ chọn vào cái ô chuỗi ký tự. Đấy, bây giờ mình muốn tách 3 ký tự ABC đúng không? Thì mình sẽ nhập số 3 ở đây các bạn nhé. Đấy, số 3 có nghĩa là số ký tự mình cần tách các bạn nhé. Các bạn nhập bao nhiêu con số nào thì nó sẽ tách bằng đấy ký tự cho các bạn. Các bạn nhập số 1 thì nó chỉ tách một ký tự đầu tiên thôi. Nếu các bạn nhập số 2 thì tách 2 ký tự, mà các bạn nhập số 3 là tách 3 ký tự. Đấy, rất là đơn giản đúng không? Mình minh họa ví dụ rất là dễ hiểu. Đó. Như vậy các bạn nhé. Tương tự như vậy hàm right vẫn cái ví dụ này. Bây giờ mình sẽ copy xuống đây các bạn nhé. Bây giờ mình dùng hàm right đúng không? Mình sử dụng hàm right như sau. Rồi, mình bấm vào Fx để hiện cửa sổ hàm này. Mình vẫn chọn vào chuỗi cái tự này. Bây giờ mình muốn tách 3 cái tự phía sau ra. Tách 3 cái tự phía sau ra thì mình sẽ nhập số 3 ở đây thôi. Tương tự như hàm left. Thì kết quả của hàm right sẽ tách ra con số là 1, 2, 3. Đấy. Kết quả của hàm left, right, mid thì cũng đều là chuỗi cả các bạn nhé. Khi chúng ta tách ký tự từ chuỗi ra thì nó vẫn là chuỗi, các bạn chú ý như vậy. Rồi tiếp theo là hàm mid thì sao? Ví dụ bây giờ mình có một cái chuỗi ví dụ như này, A, B, C này, 1, 2, 3, 4, 5, rồi là MN, ví dụ như thế này. Bây giờ chúng ta muốn tách cái số 1, 2, 3, 4, 5 ra khỏi cái chuỗi này thì chúng ta làm như sau. Chúng ta quan sát là cái số 1, 2, 3, 4, 5 trong chuỗi này ấy, nó đang nằm ở giữa đúng không? Nằm ở giữa. Đấy. Nói chung là nằm ở bên trong, tức là ký tự mà chúng ta cần tách ấy, nó không có ở đầu cũng không có ở cuối. Đấy, thì có nghĩa là chúng ta phải sử dụng cái hàm mid để chúng ta tách ký tự ở bên trong các bạn nhé. Các bạn nhập dấu bằng. Sau đó các bạn lấy hàm mid ra như thế này. Rồi, các bạn bấm vào Fx như thế này nhé. Sau đó cửa sổ hàm hiện lên đúng không? Chúng ta sẽ chọn vào cái ô mà chúng ta cần tách ký tự. Tiếp theo là chúng ta sẽ nhập con số vào đây, tức là gì? Sal number, tức là chúng ta cho Excel hiểu là chúng ta muốn tách từ ký tự số mấy. Bây giờ chúng ta cần là tách số 1, 2, 3, 4, 5 ra khỏi cái chuỗi này. Vậy thì chỗ này chúng ta sẽ phải nhập là số 4, bởi vì ký tự đầu tiên mà chúng ta cần tách là ký tự thuộc số 4 tính từ bên trái sang các bạn nhé. Và số lượng ký tự chúng ta cần tách vẫn là 5 ký tự thì chúng ta nhập số 5 vào đây, sau đó chúng ta enter các bạn nhé. Đó, đấy là cách sử dụng hàm mid các bạn nhé. Tiếp theo là hàm len. Hàm len là hàm đếm số lượng ký tự. Đấy, giả sử chúng ta muốn đếm xem là ở cái chuỗi văn bản này chúng ta có bao nhiêu ký tự thì chúng ta có thể sử dụng hàm len. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta sẽ lấy hàm len như sau. Các bạn chỉ việc chọn vào cái ô chuỗi ký tự mà các bạn cần đếm thôi. Sau đó các bạn đóng ngoặc lại, các bạn enter. Đấy, thì các bạn thấy là cái chuỗi ký tự của chúng ta có 10 ký tự, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là hàm count if. Hàm count if là hàm đếm theo cái điều kiện nào đó. Đấy, đếm theo cái điều kiện nào đó. Bây giờ giả sử bây giờ chúng ta muốn đếm ở bên này các bạn nhé. Mình copy một cái mã ở đây ra. Copy mã đó ra và mình sẽ muốn đếm xem là trong cái vùng bên đấy có bao nhiêu cái mã như thế này các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ nhập hàm count if như sau.
cao if này, các bạn bấm vào đây. Rồi sau đó các bạn sẽ quét chọn trong cái vùng mà các bạn muốn đếm. Rồi tiếp theo là các bạn chọn vào cái ô mà chúng ta muốn đếm ký tự này. Để chúng ta muốn đếm xem là có bao nhiêu, thì các bạn thấy là kết quả trả về là con số 5, có nghĩa là trong cái vùng đó có 5 cái mã như thế này các bạn nhé. Có 5 cái mã như vậy. Thì đó là cách sử dụng hàm count if. Các bạn muốn đếm cái gì đó thì đơn giản là các bạn hãy thay cái giá trị mà các bạn cần đếm vào đây thôi các bạn nhé. Đấy, đây là cái vùng các bạn muốn đếm ở đâu này. Đấy, các bạn muốn đếm ở đâu này, và các bạn muốn đếm cái gì ở trong cái vùng đấy thì các bạn nhập vào đây thôi các bạn nhé. Rồi, đấy là cách sử dụng hàm count if. Tiếp theo là hàm round, là hàm làm tròn. Thì giả sử bây giờ mình có một con số như thế này, mình viết là dấu bằng, mình lấy là con số là ví dụ như là số là 100, 1000, sau đó chúng ta chia cho 33 để cố tình ra một con số lẻ các bạn nhé. Chúng ta 330, enter. Đấy thì sẽ ra con số lẻ như thế này. Bây giờ mình cố gắng là mình lấy một con số nào khác, số như thế này. Rồi mình cố tình là ra một con số lẻ như thế này. Bây giờ mình muốn là làm tròn đến cái số mà không có số tập phân thì chúng ta sẽ sử dụng hàm round như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn viết hàm round như sau. Rồi chúng ta chọn vào fx nhé. Các bạn chọn vào con số mà các bạn cần làm tròn. Nếu trường hợp các bạn muốn làm tròn đến số hàng đơn vị, tức là chúng ta không muốn lấy số tập phân, thì các bạn để số 0 ở đây. Đó, sau đó các bạn chọn OK. Đó, thì chúng ta chỉ lấy cái phần nguyên thôi các bạn nhé. Rồi tiếp theo là hàm if error. Hàm if error là cái hàm để mà chúng ta thay vì khi mà chúng ta lập công thức mà bị lỗi, mà chúng ta không muốn nó bị lỗi như vậy, chúng ta có thể là sử dụng cái hàm if error này để thể hiện sang giá trị là một cái ô khác. Giả sử mình để số 10 ở đây và chỗ này sẽ là để là số 0, thì sau khi chúng ta sử dụng công thức là 10 và chúng ta chia cho ô này thì kết quả nó sẽ thể hiện là cái lỗi như vậy, đúng không? Nhưng bây giờ chúng ta không muốn thể hiện cái lỗi như vậy thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm if error như sau. Các bạn lấy cái hàm if error ra nhé. Sau đó các bạn sẽ chọn vào đây và các bạn chọn vào cái ô này và các bạn chia cho cái ô này. Tiếp theo chắc chắn là bị lỗi, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ để chỗ này sẽ là error, ví dụ thế, là bị lỗi, giả sử như vậy. Sau đó chúng ta chọn OK thì kết quả nó sẽ là error như vậy các bạn nhé. Rồi tiếp theo là hàm sum if. Hàm sum if là hàm để tính tổng theo một cái điều kiện nào đó. Giả sử bây giờ chúng ta cần tính tổng cho những cái mã này, mình copy cái mã này xuống đây, copy xuống đây nhé. Bây giờ chúng ta tính tổng cái số lượng của cái mã đó các bạn nhé. Chúng ta tính tổng cái số lượng của cái mã này thì chúng ta có thể tính bằng cái hàm sum if. Các bạn nhập dấu bằng và các bạn viết sum if như sau. Rồi chúng ta chọn vào fx. Đầu tiên là chúng ta sẽ quét chọn cái vùng mà cái vùng chứa cái mã mà chúng ta cần phải tính tổng theo đó và các bạn cố định lại. Tiếp theo là chuyển con trỏ xuống và chúng ta chọn vào, chúng ta đếm theo cái mã này các bạn nhé. Và cái cột mà chúng ta cần cộng tổng lại là cột số lượng. Các bạn quét chọn cái cột này các bạn nhé. Các bạn có thể cố định hoặc không, trong tình huống này thì không cần cố định cũng được, nhưng nếu mà các bạn có kéo công thức thì chắc chắn các bạn phải cố định lại các bạn nhé. Sau đó chúng ta sẽ chọn OK. Đây là kết quả của chúng ta, của cái mã này các bạn nhé. Đấy, thì khi mà cái giá trị mà các bạn thay đổi thì giả sử mình sẽ copy cái mã này. Đấy, các bạn thay đổi ở đây thì kết quả sẽ thay đổi theo các bạn nhé. Đó là cách sử dụng hàm sum if. Vậy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn là 20 cái hàm Excel rất là thường dùng ở trong thực tế, có hướng dẫn chi tiết luôn. Để các bạn tải cái file về và các bạn thực hành các bạn nhé. Đấy. Thì nếu trường hợp các bạn muốn biết thêm, các bạn có thể xem thêm ở trên kênh của Mr. Cảnh Excel. Ở trên đây mình chia sẻ rất là nhiều những cái kiến thức để cho người đi làm các bạn nhé. Đó. Nếu trường hợp các bạn muốn giỏi Excel, các bạn có thể liên hệ với mình
mình dạy về tin học văn phòng và dạy Excel nâng cao các bạn nhé. Đấy, với khóa Excel Master của mình thì các bạn chắc chắn là các bạn sẽ giỏi hơn rất là nhiều người ở trong văn phòng của các bạn. Đấy, các bạn nhé, thông tin mình có để ở dưới video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh và cập nhật những cái video mới nhất mình chia sẻ ở trên đây vào thứ ba, thứ năm, thứ bảy hàng tuần các bạn nhé.